Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Hot Sector được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Ngành cao su trong những năm gần đây khá trầm lắng do giá cao su giảm trong một thời gian dài. Nhiều doanh nghiệp đã chuyển đổi quỹ đất thành các mục đích khác nhau, trong đó tâm điểm là chuyển đổi thành khu công nghiệp. Nhưng bước sang năm 2024 thì giá cao su dần hồi phục. Vậy triển vọng ngành sắp tới sẽ ra sao? Và sau đây hãy cùng Trúc Linh trao đổi với anh Tiến Hưng là chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam ngay bây giờ nhé. Anh chào Trúc Linh và quý nhà đầu tư. Dạ, trước hết là anh có thể chia sẻ thêm thông tin về nguồn gốc của ngành cao su đúng không ạ? Thì đầu tiên thì anh cũng sẽ nói ra đối với cây cao su thì chúng ta hãy biết rằng là hiện tại có hai loại cao su chính, đó là cao su tự nhiên và cao su nhân tạo. Đối với cao su tự nhiên thì nguồn gốc chủ yếu là từ mủ của cây cao su, còn đối với cao su nhân tạo thì là sẽ sử dụng việc là hóa dầu để hình thành ra sản phẩm. Đối với mủ của cây cao su thì trong đó 80% mủ thuộc dạng lỏng thì sẽ gọi là mủ latex, 20% còn lại sẽ là mủ ở dạng khô thì hay còn được gọi là mủ chén. Và với cách thức sản xuất khác nhau cho nên cao su tự nhiên thì có tính chất vật lý cũng giống như là độ đàn hồi tốt hơn và bền hơn so với cao su nhân tạo. Và cũng chính vì nguyên nhân đó thì cao su tự nhiên được dùng nhiều ở trong cái ngành sản xuất lốp xe. Còn cao su nhân tạo thì được dùng vào những cái ứng dụng khá là đặc biệt hơn về yêu cầu về chịu nhiệt cũng giống như là chịu hóa chất tốt hơn đối với cao su tự nhiên. Thì đối với cao su thuộc dạng lỏng thì mình cần sẽ có những cái bước xử lý khi mà đưa vào sản xuất kinh doanh cũng giống như là khi mà đưa ra thị trường các thành phẩm, thì sẽ có hai cái cách xử lý phổ biến nhất và từ đó sẽ hình thành ra hai loại cao su mà phổ biến nhất ở trên thị trường, đó là RSS và TSR. Thì trong đó thì RSS là sản phẩm được sản xuất từ công nghệ khá là cũ nhưng mà được phổ biến là được cán thành tấm và sấy khô khung khói tự nhiên. Còn đối với sản phẩm là TSR thì nó sẽ là một dạng sản xuất đòi hỏi kỹ thuật cao hơn, chất lượng sản phẩm tốt hơn và được dùng làm nguyên liệu sản xuất cao cấp hơn, và với các bước như là làm sạch và xử lý hóa chất khung khói để thành hạt và sau đó ép thành khối. Dạ, nghe những thông tin của anh thì em thấy là cao su tự nhiên phụ thuộc rất nhiều vào lượng mủ của cây cao su. Còn cao su nhân tạo thì chủ yếu là tổng hợp từ các hợp chất hóa học. Vậy liệu rằng cái lượng cung cấp sản lượng cao su tự nhiên có đủ để phục vụ cho nhu cầu của thế giới không anh? Thì cũng theo như cái tổ chức là ANRPC, là viết tắt của là Hiệp hội các nước sản xuất cao su tự nhiên, thì tổng sản lượng sản xuất mà cao su tự nhiên toàn cầu vào năm 2023 thì theo như là ANRPC thì là viết tắt của là Hiệp hội các nước sản xuất cao su tự nhiên, thì tổng sản lượng sản xuất cao su tự nhiên toàn cầu vào năm 2023 là đạt là 15,14 triệu tấn, ước tính là tăng 3,4% so với cùng kỳ, và tổng tiêu thụ của cao su tự nhiên toàn cầu là đạt 15,5 triệu tấn, tăng là 9,1% so với cùng kỳ. Thì điều này đã dẫn ra tới cái tình trạng là trong năm 2023 đã thiếu hụt là hơn 360.000 tấn cao su. Tuy nhiên mà nếu mà nhìn trên đồ thị về lượng cung và lượng cầu đối với ngành cao su thì là mức thiếu hụt này vẫn sẽ thấp hơn so với mức thiếu hụt ở trong năm 2021. Khi mà trong năm 2021 thì cái nhu cầu sản xuất cao su tự nhiên bất ngờ hồi phục tốt hơn sau khi mà trải qua cái cơn đại dịch Covid vào năm 2020. Là mức tăng được ghi nhận ở trong năm 2021 là hơn 8,7% và cao hơn rất là nhiều so với cái lượng mà sản xuất là 1,7%. Và cũng theo cái nhận định và đánh giá cá nhân của nhiều chuyên gia và cũng như bản thân anh thì anh cho rằng cái lượng thiếu hụt cung và cầu này sẽ tiếp tục diễn ra trong năm nay và sẽ tiếp diễn ở trong những cái thời gian tiếp theo, bởi cái nhu cầu và sự phục hồi của ngành lớp ô tô của Trung Quốc đang dần được cải thiện. Thì điều này cũng phần nào thấy rõ là ở số liệu ở trong 2 tháng đầu năm trong 2024, khi mà tổng sản lượng sản xuất và tiêu thụ toàn cầu của cao su tự nhiên đều được
lần lượt ghi nhận ở mức tăng là 0,63% và 8,5%, thì tương ứng là đạt là 2,2 triệu tấn và 2,4 triệu tấn. Dạ, vậy thì trên thế giới, khu vực nào là khu vực sản xuất cao su nhiều nhất và Việt Nam có nằm trong danh sách đó không anh? Thì với cái đặc tính đặc thù của cây cao su đó là những cái cây mà thích hợp với khí hậu ẩm và nhiệt đới, thì khu vực châu Á là một cái nơi rất là thích hợp đối với cây cao su, và đặc biệt là ở khu vực Đông Nam Á là một nơi rất thích hợp với chúng. Thì vì thế thì nơi đây cũng là nơi mà cung cấp cái sản lượng cao su ra cho toàn thế giới lớn nhất, khi mà chiếm 85% tổng sản lượng cao su tự nhiên của toàn thế giới. Và Việt Nam cũng là một trong 5 nước có sản lượng sản xuất cao su lớn nhất thế giới. Đứng đầu đó là Thái Lan, Indonesia, Việt Nam, Ấn Độ và Myanmar. Thì riêng trong năm 2023 thì Việt Nam cũng đã ghi nhận sản lượng là hơn 1,29 triệu tấn, là mức này đã giảm nhẹ là khoảng 46,2 nghìn tấn so với năm 2022. Một điểm đáng lưu ý đó là Thái Lan luôn là nước đứng đầu về sản lượng sản xuất cao su tự nhiên và chiếm hơn 30% tổng sản lượng của toàn thế giới, theo sau đó là Indo và Việt Nam. Dạ, nhờ những thông tin của anh thì em biết thêm là Việt Nam là nằm trong top 3 của các nước sản xuất cao su lớn nhất thế giới. Vậy chắc rằng cái việc mà sản lượng sản xuất, xuất khẩu cao thì sẽ mang lại nguồn ngoại tệ khá là tốt cho Việt Nam. Vậy không biết là hiện tại giá cao su như thế nào, anh có thể cập nhật thêm cho quý khán giả được biết không ạ? Thì anh cũng chia sẻ đối với em đó là một cái điều khá là hay, đó là cái việc mà giá cao su với giá dầu thì nó có một cái sự tương quan khá là lớn đối với nhau. Thì nguyên nhân dẫn tới cái tình trạng này đó là dầu là một cái nguyên liệu sản xuất và hóa chất để giúp tạo ra các thành phẩm của cao su. Vì vậy và nó được xem đó là khi mà giá dầu tăng lên thì cái khiến cho chi phí sản xuất sẽ được tăng lên, và từ đó sẽ dẫn tới cái việc là giá thành phẩm cũng sẽ tăng lên, và điều đó cũng tác động tương tự đối với chiều giảm. Và với có hai dòng sản phẩm đặc trưng của cao su đó là RSS và TSR, thì mọi người sẽ theo dõi diễn biến của hai dòng sản phẩm đặc trưng đối với từng loại sản phẩm này, đó là RSS3 và TSR30. Và chỉ số giá này là sẽ thường được cập nhật theo dõi nhiều ở như là sàn Sitcom, là viết tắt của Singapore Commodity Exchange, và một cái sàn cũng khá lớn nữa đó là sàn Stockholm và viết tắt của Tokyo Commodity Exchange. Thì từ năm 2021 thì bởi cái trước đó là cái lượng nguồn cung và dư thừa khiến cho giá cao su liên tục có xu hướng giảm và rơi xuống mức thấp nhất vào đầu năm 2016, khi mà chạm ở ngưỡng là 1,05 đô cho 1 ký đối với TSR20 và 1,22 đô cho 1 ký đối với RSS3. Và trong những năm gần đây thì giá cao su tiếp tục neo ở cái vùng mức thấp. Nhưng mà có một điểm đáng lưu ý đó là từ hiện nay thì vào cái ngày 12 tháng 4 năm 2024 thì sản phẩm của giá của TSR20 là đạt mức là 1,62 đô cho 1 ký và RSS3 đạt ở mức là 2,46 đô cho 1 ký, thì tương ứng với mức tăng là 4,2% và 42,1% so với giá đầu năm. Đây là một tín hiệu anh cho là khá khả quan đối với giá cao su. Thì cái xu hướng tăng này anh tiếp tục dự báo là sẽ tiếp tục tăng khi mà giá dầu Brent đang có dấu hiệu leo thang giữa các căng thẳng tại khu vực Trung Đông. Bên cạnh đó thì là cái việc là ngành sản xuất lớp cao su cũng đang có hồi phục và nhu cầu cũng sẽ tăng ở trong thời gian sắp tới. Thì điều này sẽ hỗ trợ khá là tốt đối với cho giá cao su. Dạ. Em cũng biết thêm một cái thông tin là diện tích trồng cao su đang bị thu hẹp dần. Vậy điều này có đúng hay không và tác động ra sao anh? Thì nếu mà xét ở trên khu vực Việt Nam thì là dựa trên các tổng cục thống kê và Hiệp hội Cao su Việt Nam, thì anh có đưa ra một cái biểu đồ là diện tích trồng cây cao su từ những năm là 2005 cho tới hiện tại. Thì trong 2 năm gần nhất thì diện tích cây cao su đúng như em nói là đã có phần suy giảm đáng kể. Thì với mức là 929,5 nghìn hecta ở trong năm 2022
thì đã xuống ở mức là 910,2 nghìn hecta ở trong năm 2023, là tương ứng với mức giảm là 5,7% và 7,7% so với cái mức mà diện tích cao nhất là ở trong năm 2015. Thì nguyên nhân dẫn tới cái việc mà rừng cây cao su có xu hướng suy giảm và thu hẹp như vậy, bởi vì là do là cái giá cao su liên tục duy trì ở mức thấp ở trong cái khoảng thời gian dài trước đây. Bên cạnh đó thì là có nhiều tiểu điền, là nhiều nhà hộ sản xuất trồng cây cao su khác đã có xu hướng chuyển sang trồng các loại cây khác mà mang lại thu nhập tốt hơn là cây cao su. Thì bên cạnh đó thì Việt Nam cũng là đang thu hút khá là tốt đối với vốn đầu tư của nước ngoài, cho nên là cái xu hướng chuyển dịch của các công xưởng thế giới là đang có hình thành ở tại Việt Nam khá là tốt. Vì vậy thì cái mục đích chuyển đổi sang làm những cái khu công nghiệp sẽ mang lại lợi nhuận nhiều hơn so với việc trồng cây cao su, nên từ đó là diện tích cây cao su dần bị thu hẹp lại. Và tuy nhiên hiện tại chúng ta có thể nhìn thấy là diện tích cây cao su cho sản phẩm tiếp tục được tăng cao, bởi cái đặc thù của cây cao su là một cái cây lâu năm, thì cái thời gian mà khả năng mà thu hoạch của nó sẽ kéo dài từ là năm thứ 7 cho tới năm thứ 25 của cây cao su. Vì vậy thì trong cái thời gian tới, anh vẫn đánh giá là Việt Nam vẫn sẽ duy trì tốt cái khả năng mà sản xuất, cũng giống như là xuất khẩu ra thế giới về cái sản lượng cao su, và sẽ không bị ảnh hưởng với vấn đề về cái việc thu hẹp cái diện tích trồng như này. Dạ. Vậy thì giá trị xuất khẩu và khu vực mang lại giá trị xuất khẩu đó ở Việt Nam thì ở đâu vậy anh? Anh chia sẻ thêm cho quý khán giả được biết ạ. Thì trong năm 2023 thì tổng giá trị xuất khẩu cao su của Việt Nam là giảm là 12,2% so với cùng kỳ, và đạt là 2,9 tỷ đô. Thì trong đó xuất khẩu sang Trung Quốc là giảm 4,7%, đạt hơn là 2,2 tỷ đô, và Ấn Độ là giảm là 21,8%, là đạt 156 triệu đô. Thì Trung Quốc luôn là cái quốc gia mà chiếm tỷ trọng xuất khẩu cao su lớn nhất của Việt Nam. Trong 10 năm trở lại đây thì tỷ trọng xuất khẩu sang Trung Quốc liên tục tăng từ những năm 2004, và hiện tại là cái tỷ trọng xuất khẩu sang Trung Quốc là ở trong giai đoạn vừa qua là chiếm hơn 80% tổng giá trị xuất khẩu. Và cũng theo số liệu anh thống kê được thì ở trong tháng 1 năm 2024, xuất khẩu cao su Việt Nam có sự tăng trưởng ấn tượng với lượng và chất, khi mà lần lượt tăng là 92,6% và 99,8%, tương ứng là đạt hơn là 260.000 tấn và hơn là 365 triệu USD. Như anh cũng đề cập thì diện tích cao su dần bị thu hẹp lại, một phần là do phát triển khu công nghiệp. Vậy sắp tới nhà nước mình có kế hoạch và có động thái gì về việc này cho cái xu hướng tiếp theo vậy anh? Thì hiện tại thì cái cây cao su mặc dù nói là để thích hợp trồng ở khu vực Đông Nam Á và ở Việt Nam, nhưng mà tại vì riêng Việt Nam thì trồng nhiều nhất tại là ở khu vực Đông Nam Bộ. Thì trong đó là các khu vực lớn như là Bình Dương, Bình Phước, Vũng Tàu, Tây Ninh là những khu vực là có diện tích trồng lớn nhất. Thì và cũng vào ngày 12 tháng 3 năm 2024 vừa qua thì Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký quyết định số 227 về điều chỉnh một số chỉ tiêu sử dụng đất đến năm 2025. Trong đó thì khu vực Bình Phước có sự điều chỉnh quy hoạch đất khu công nghiệp tương đối lớn, khi mà tăng từ 4.080 hecta trong quyết định số 326 vào ngày 9 tháng 3 năm 2022 lên mức là 4.908 hecta. Thì hiện tại ở khu vực Bình Phước có 15 khu công nghiệp lớn đã được phê duyệt tại tỉnh Bình Phước. Trong đó có một số khu công nghiệp mà nhiều người hay nhắc đến, đó là BKMX, Bắc Đồng Phú, Đồng Phú và Đồng Xoài. Dạ. Vậy hiện tại thì trên sàn giao dịch chứng khoán có những doanh nghiệp nào đang được niêm yết, và anh có thể cập nhật thêm về giá cổ phiếu và biến động của giá cổ phiếu không anh? Thì hiện tại trên sàn chứng khoán thì khá là nhiều doanh nghiệp cao su đang được niêm yết, là hơn 20 doanh nghiệp. Nhưng mà nếu xét về mức độ thanh khoản giao dịch thì
anh sẽ đưa ra là 5 mã mà có đảm bảo về tính thanh khoản cũng giống như là cái giá trị giao dịch tốt nhất. Đó là đồng Phú lấy mã là DBR, DRI, GVR, BHR và TRC. Thì nếu mà xét về cái mặt định giá chung thì nhìn đồ thị chúng ta có thể thấy thì là đối với PE ngành cao su thì các mã này dường như là đã có mức đánh giá cao hơn so với mức trung bình 5 năm của bản thân. Và về mặt định giá PB cũng sẽ tương tự như vậy, là đều có mức giá cao hơn so với cái mức trung bình 5 năm của mình. Điều này phản ánh bởi cái chu kỳ, bởi một cái nhịp tăng vừa qua đối với các nhóm ngành cao su. Bởi do cái như anh nói là giá cao su đã tăng từ đầu năm tới giờ, điều này đã một phần nào phản ứng vô trong cái việc mà định giá. Tuy nhiên là với các triển vọng về tích cực ở mặt dài hạn thì anh tin là mức định giá này sẽ tiếp tục tăng lên và nó sẽ là khá là tích cực đối với nhà đầu tư. Trong danh sách mà anh vừa liệt kê thì anh có đưa ra một vài cổ phiếu có thể khuyến nghị cho nhà đầu tư không ạ? Thì trong danh sách đó thì anh lọc ra được là 3 mã khá là tiềm năng. Thì đó là GVR, Đồng Phú và Phước Hòa. Thì anh cũng xin điểm sơ qua về cái yếu tố nội tại cũng giống như là về yếu tố FA của 3 cổ phiếu này. Thì đầu tiên là đến với cái cổ phiếu là GVR, là thuộc là Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam. Thì trong năm 2023 thì doanh thu thuần và lợi nhuận sau thuế của cả năm lần lượt là đạt là 22.138 tỷ đồng, là giảm 12,9% so với cùng kỳ, và đạt lợi nhuận là 3.373 tỷ đồng, tương ứng mức giảm là 29,79% so với cùng kỳ. Thì nguyên nhân là bởi vì doanh thu từ cái mảng chiếm tỷ trọng cao nhất, đó là sản xuất cao su và khai thác mũ cao su, có phần suy giảm rõ rệt, là ở mức giảm hơn 7,4%. Thì nguyên nhân đến từ cái việc mà trung bình giá bán cao su ở trong năm 2023 ghi nhận mức giảm là 11% so với cùng kỳ năm trước. Thì bên cạnh đó, nguyên nhân thứ hai dẫn tới cái việc mà lợi nhuận sau thuế có sụt giảm khá là mạnh như vậy là do là một cái công ty con trong một cái chuỗi của GVR là công ty gỗ MDF VRG Don Ho đã ghi nhận mức giảm ghi nhận mức lỗ là 290 tỷ đồng. Nguyên nhân là bởi vì là cái đơn hàng gỗ trong những năm vừa qua bị thiếu hụt, ngành gỗ cũng gặp nhiều khó khăn. Thì bắt đầu từ những năm 2021 thì GVR đã đưa ra kế hoạch là phát triển khu công nghiệp của mình trong cái giai đoạn từ năm 2021 cho tới năm 2030, thì với mục tiêu là đạt hơn là 39.000 hectare và kế hoạch chuyển đổi là 7 cho tới 8.000 ha cho mỗi năm. Thì hiện tại thì cái khu công nghiệp của GVR hiện tại đang gián tiếp cũng như là trực tiếp sở hữu đó là Nam Tân Uyên, Tân Bình và Hiệp Thành. Thì ở trong năm 2023 thì Nam Tân Uyên 3 được giao đất và Hiệp Thành 1 cũng đã được chính phủ phê duyệt đầu tư. Thì điều này sẽ giúp cho doanh thu của GVR được cải thiện ở trong năm nay khá là tốt. Bên cạnh đó thì trong một cuộc họp đại hội cổ đông gần đây nhất thì công ty cũng đưa ra kế hoạch là thoái vốn ở 8 cái công ty con và sẽ dự thu về là hơn 400 tỷ đồng. Và với các triển vọng lạc quan như vậy thì anh đánh giá lợi nhuận và doanh thu của GVR sau thuế trong năm 2024 thì lần lượt sẽ đạt là mức doanh thu là 25.681.000 tỷ đồng, tương ứng với mức tăng là hơn 16% so với cùng kỳ, và lợi nhuận sau thuế đạt là 4.904 tỷ, thì tương ứng là mức là 45,4% so với cùng kỳ. Thì nguyên nhân đầu tiên là anh đưa ra một cái dự phóng như vậy, đó là biên lợi nhuận được cải thiện từ mức là 22% lên mức là 27%. Trong đó là giá bán cao su anh ước tính là sẽ tăng hơn 16% so với cái mức cùng kỳ. Là cái khoản mục kinh doanh mũ cao su thì anh kỳ vọng sẽ đạt hơn 19.475 tỷ đồng. Thì với cái việc mà trong năm nay ngành gỗ anh kỳ vọng sẽ phục hồi thì phần nào thì cái công ty liên kết sẽ không còn ghi nhận khoản lỗ như vậy nữa. Và bên cạnh đó thì cái chi phí lãi vay thì anh đã dự báo là sẽ tăng mạnh hơn 18%.
ở mức là 565 tỷ đồng. Điều này sẽ dẫn tới EPS dự phóng cho một cổ phiếu là đạt ở mức là 956 đồng cho một cổ phiếu. Thì cái mức EPS này tương ứng với PE đạt là 28,9 lần. Thì đây là mức cao hơn so với trung bình 5 năm của doanh nghiệp. Tuy nhiên và với cái diễn biến lạc quan bởi cái yếu tố giá cao su phục hồi, cũng giống như là cái triển vọng về phát triển của khu công nghiệp và lợi thế về việc sở hữu cái nguồn đất lớn, sẽ giúp cho GVR có những cái triển vọng tích cực hơn ở trong năm 2024 và trong những thời gian tiếp theo. Tiếp theo đó thì anh sẽ đề cập tới mã là Đồng Phú với mã là cao su Đồng Phú. Thì DPR là một cái doanh nghiệp hàng đầu hơn 30 năm trong trồng trọt, sản xuất và chế biến cao su. Thì thị trường tiêu thụ từ trong nước cho đến xuất khẩu và doanh thu xuất khẩu ở các thị trường lớn như là Hàn Quốc, Nhật, Nga và EU. Doanh nghiệp sở hữu quỹ đất cao su là hơn 9.000 hectare tại Bình Phước và dự kiến chuyển đổi hơn 2.000 hectare từ cao su sang khu công nghiệp ở trong cái giai đoạn từ năm 2021 cho tới năm 2030. Và ở trong năm 2023 thì công ty cũng ghi nhận mức doanh thu là 1.041 tỷ đồng và mức này là ghi nhận mức giảm 14% so với cùng kỳ. Còn đối với là thu nhập sau thuế thì công ty ghi nhận là ở mức là 209 tỷ đồng, tương ứng với mức giảm là 17,2% so với cùng kỳ. Thì nguyên nhân đến từ việc là lợi nhuận gộp giảm từ mức 30,3% xuống là 26,4%. Và bên cạnh đó thì là chi phí tài chính là tăng 186%, còn doanh thu tài chính thì sẽ tăng là 72,6%. Thì hiện nay khu công nghiệp Nam Đồng Phú với diện tích là 72 hectare, khu công nghiệp Bắc Đồng Phú là 190 hectare đã đạt tỷ lệ lấp đầy là 100%, với giá thuê trung bình dao động ở mức từ 65 cho tới 75 đô cho 1 mét vuông. Thì hiện tại Đồng Phú này tiếp tục triển khai các đầu tư xây dựng về khu công nghiệp là Nam Đồng Phú với diện tích là 480 hectare và Bắc Đồng Phú mở rộng ở giai đoạn 2 với diện tích là 317 hectare. Thì điều này kỳ vọng với khu công nghiệp Bắc Đồng Phú sẽ hoàn thiện cái thủ tục và triển khai sản xuất kinh doanh vào trong cái giai đoạn từ cuối năm nay và cho tới năm sau. Thì khu công nghiệp Nam Đồng Phú mở rộng hoạt động anh dự kiến có thể sẽ diễn ra ở trong năm 2027. Thì cũng theo một cái quy hoạch của tỉnh Bình Phước thì đến năm 2030 thì Đồng Phú sẽ được bàn giao khoảng 2.000 hectare đất cao su và chuyển đổi. Thì điều này thì chúng tôi tính là cái đơn giá đền bù cho đất cao su hiện tại là rơi vào khoảng là 1 tỷ cho 1 hectare. Và trong năm 2024 này thì bên phòng tụi anh có đánh giá về mức doanh thu và lãi ròng của Đồng Phú lần lượt đạt là 1.160 tỷ và 248 tỷ, tương ứng với mức tăng là 11,4% so với cùng kỳ và 18,7% so với cùng kỳ. Thì với các dự phóng về biên lợi nhuận gộp được cải thiện từ mức 26,4% lên mức 30% nhờ cái giá bán phục hồi, và doanh thu bán hàng sản phẩm hàng hóa đạt là 843 tỷ đồng, tăng 9% so với cùng kỳ. Trong đó tụi anh ước tính rằng sản lượng tiêu thụ cao su là đạt 14.289 tấn, tương ứng là mức tăng 4%, với giá bán trung bình là tăng là 38 triệu tấn. Doanh thu thanh lý các cao su là đạt 133 tỷ đồng, với diện tích thanh lý là 431 hectare. Doanh thu kinh doanh bất động sản đạt là 67 tỷ, giảm 7% so với cùng kỳ. Thì điều này sẽ dẫn tới cái EPS dự phóng cho năm 2024 ước đạt là 2.884 đồng cho một cổ phiếu. Thì mức PE dự phóng cũng sẽ rơi đâu đó khoảng là 13,7 lần. Thì anh vẫn đánh giá là tích cực đối với Đồng Phú vì vị thế hàng đầu trong lĩnh vực trồng trọt và khai thác của cao su tự nhiên, kỳ vọng đóng góp vào mảng khu công nghiệp ở trong tương lai và giá cao su phục hồi bù đắp cho sự thiếu hụt, và dự báo cái quy mô thị trường cao su thiên nhiên toàn cầu đạt cái tốc độ tăng trưởng bình quân hàng năm ở mức là 3,06% từ năm giai đoạn 2024 cho tới năm 2032. Và cuối cùng thì là mã cao su Phước Hòa. Thì trong năm 2023, Phước Hòa ghi nhận hợp
nhất đạt là 1.354 tỷ đồng, giảm 21% so với cùng kỳ. Thì nguyên nhân là chủ yếu do sản lượng tiêu thụ và giá bán giảm, cũng như GVR và Đồng Phú trước đó. Thì lợi nhuận sau thuế của Phước Hòa thì đạt là 661 tỷ đồng, là giảm 29% so với cùng kỳ. Và do khoản đền bù từ dự án khu công nghiệp Việt Nam và Singapore, hay mọi người thường gọi là V-Ship 3, sẽ thấp hơn mức năm 2022. Bên cạnh đó thì là lợi nhuận của công ty liên kết tăng là 175% nhờ khoản lãi tương ứng với phần sở hữu của Phước Hòa tại khu công nghiệp Nam Tân Nguyên. Đối với mảng cao su thì tới cuối tháng 3 đầu năm 2024, xuất khẩu cao su tăng mạnh là đạt 414.000 tấn, thì giá trị đạt là 607 triệu USD, tăng 8,5% về lượng và 14,3% về giá trị so với cùng kỳ năm 2023. Thì ngoài ra thì tính tới cuối tháng 3 năm 2024, giá cao su thiên nhiên trung bình cũng đã tăng 21% so với đầu năm. Thì biên lợi nhuận gộp của Phước Hòa thì sẽ được kỳ vọng sẽ tăng khá là tốt trong thời gian sắp tới. Bên cạnh đó thì diện tích cho thuê khu công nghiệp Tân Bình hiện tại đã lấp đầy, và Phước Hòa đang làm thủ tục để hoàn thiện pháp lý cho khu công nghiệp Tân Lập với diện tích là 201 ha, thì dự kiến sẽ triển khai vào năm 2025. Ngoài ra Phước Hòa cũng sở hữu quỹ đất lớn nhờ chuyển đổi các dự án khu công nghiệp Tân Bình mở rộng với là 1.055 ha, khu công nghiệp khác Lê Hội Nghĩa là 715 ha, Bình Mỹ là 1.002 ha, và các cụm khu công nghiệp kỳ vọng sẽ là cái chìa khóa thúc đẩy mảng khu công nghiệp của Phước Hòa ở trong tương lai. Đối với thu nhập khác thì đối với là Nam Tân Nguyên thì Phước Hòa đang sở hữu là 32,8%, còn dự án khu công nghiệp Nam Tân Nguyên 3 với diện tích là 344 ha thì sẽ dự kiến được triển khai trong cái giai đoạn từ năm 2024 cho tới năm 2025, thì kỳ vọng sẽ là động lực chính để đóng góp vào lợi nhuận của Phước Hòa. Còn đối với V-Ship 3 thì trong năm 2023, Phước Hòa đã hoàn tất việc thu hồi khoản tiền đền bù còn lại từ dự án V-Ship 3 và ghi nhận 83 tỷ đồng từ 44 ha đất V-Ship đã cho thuê. Thì theo thỏa thuận thì Phước Hòa sẽ nhận được 20% lợi nhuận gộp thu được từ diện tích đất của V-Ship cho khách hàng cho thuê, và kỳ vọng V-Ship sẽ tiếp tục bàn giao các dự án ở trong năm 2024. Thì và với các triển vọng như vậy thì bên Phòng Anh đưa ra các dự phóng và đánh giá là trong năm 2024 thì chúng tôi dự phóng doanh thu của Phước Hòa là đạt 1.498 tỷ đồng, tương ứng với mức tăng là 11% so với cùng kỳ, và lãi ròng là đạt là 434 tỷ đồng, là giảm 28% so với cùng kỳ. Thì mảng cao su và gỗ là sẽ đạt là 1.238 tỷ đồng, là tương ứng mức tăng là 19% so với cùng kỳ, và sản lượng tiêu thụ cao su là đạt là 33.160 tấn, tương ứng mức tăng là 8% so với cùng kỳ. Mảng khu công nghiệp là đạt 144 tỷ đồng, giảm 32% so với cùng kỳ, là nguyên nhân là do không còn ghi nhận doanh thu mới từ khu công nghiệp Tân Bình nữa. Biên lợi nhuận gộp cải thiện từ mức 25% nhờ giá cao su tăng. Doanh thu khác giảm 52% do tiền đền bù từ dự án khu công nghiệp V-Ship 3 đã nhận hết ở trong năm 2023. Thì chúng tôi ước tính rằng thì cái EPS cho Phước Hòa trong năm 2024 là đạt là 3.201 đồng cho một cổ phiếu, tương ứng với mức PE forward ở mức là 16,7 lần. Thì cũng giống như là hai mã trên thì anh kỳ vọng Phước Hòa sẽ được phục hồi nhờ cái việc giá cao su tăng, và ước tính là sở hữu hơn 3.000 hecta ở diện tích đất chờ chuyển đổi thành khu công nghiệp theo quy hoạch của Bình Dương cho đến hết năm 2030. Điều này sẽ giúp cho cái Phước Hòa sẽ là một cái động lực tăng giá khá là tốt ở trong thời gian sắp tới. Cảm ơn những chia sẻ của anh Hân. Qua đó thì giúp quý nhà đầu tư có thể có một cái nhìn tổng quan hơn về ngành và lựa chọn được những cổ phiếu cho xu hướng đầu tư sắp tới. Và đến đây, thời lượng của bản tin Hot Sector cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo. Đừng quên nhấn đăng ký và bấm chuông để không bỏ lỡ số phát sóng nào của chúng tôi.
Và bây giờ Trúc Linh và Tiến Hưng xin chào và hẹn gặp lại.